Dạ vâng, lần đầu tiên cho em Khánh xin gửi toàn bộ lời chúc và lời chào đến toàn thể quý cô anh chị cùng toàn thể mọi người đang xem video và trước màn hình của em Khánh ô tô cũ đây. Đấy thì lại quay trở lại với chuyên mục về các dòng xe cũ mà đã qua sử dụng với rất nhiều đầu xe giá rẻ mà đang có bên trên bãi em. Thì mọi người có thể thấy được đây, bên bãi xe em có rất nhiều mọi người nhá, rất nhiều các dòng xe từ 2 cho đến 8 triệu ngôi. Đấy, cái dòng bán tải các thứ có đầy đủ mọi người nhá. Về Vios các thứ thì bên em còn một lô 20-30 con cơ, 2 đến 30 con trên một mẫu xe Toyota Vios nồi đồng cối đá mà thương hiệu nổi tiếng, nổi đình nồi đám rất là nhiều luôn. Đấy thì hôm nay em sẽ quay trở lại cho mọi người với một mẫu xe Toyota Vios bản G mọi người nhá. Còn lại thì bản G vẫn trang bị đề lỗ start top luôn. Đấy, cực kỳ chất lượng và xi nhan trên gương kính cụp xòe. Đấy, với mức giá chỉ có hơn 200 tí thôi. Xấp chỉ nhú hơn 200 một tí, khoảng tầm hơn 200 mà dưới 300. Đấy, biển 73A 19447 này với sơn xi màu đen. Phanh đĩa các thứ thì có này nó động cơ máy 1.3 thì nó không được trang bị phanh đĩa mọi người nhé. Phanh đĩa hai bánh trước thôi, còn phanh đĩa hai bánh sau thì không có. Còn phần phanh ABS cũng không có, tại vì con này là bản G, thì bản thiếu bản đủ mới có phanh ABS. Còn xi nhan trên gương này, con này thì độ rất là nhiều đồ chơi rồi. Đấy mọi người thấy sơn xi các thứ này đẹp long lanh luôn. Đấy, không có một chút nào lỗi nhỏ lắm mọi người nhé. Đấy, với mức giá chỉ có dưới 300 triệu mà sở hữu được một mẫu xe đời 2015. Đấy, lăn bánh các thứ đi con này thì mọi người cứ yên tâm về cái dòng xe Vios này, nó rất là bền, máy móc các thứ động cơ của nó rất là khỏe. Đây mọi người thấy lốp láp này, lốp láp của nó, phanh đĩa các thứ rất ok luôn mọi người nhá. Đấy, đây, mọi người thấy chưa, lốp láp sơn xi của nó mượt mà trơn tru. Và con này bên em chào bán là 285 triệu, có bao nhiêu đồ sơ cho mọi người, máy số zin, keo chỉ zin hết cho mọi người nhá. Đấy mọi người có thể thấy sơ qua được này, rất nhiều luôn này. Vios là 216 này, cái Vios 215 các thứ rất là nhiều luôn. Rất nhiều các đầu xe mới về mà chờ đón mọi người. Thì mọi người có nhu cầu liên hệ trực tiếp cho em qua số điện thoại 0386 220021 để nhận được một mức giá ưu đãi và cực kỳ rẻ mọi người nhá. Đấy, đây là phần nội thất của chiếc Toyota Vios đời 2015 bản G này đây. Đấy, chân nhỉ nguyên bản theo xe còn nguyên này, ghế da đây. Đấy, con này được trang bị một chiếc màn hình Android này, phanh túi khí này, có 2 túi khí hai bên. Đấy, màn hình Android, cam nùi, cam hành trình đây mọi người nhá. Đấy, đầy đủ luôn thôi, với form dáng hình ảnh khá là đẹp luôn, nội thất màu đen. Đấy, được độ lên khá là chất lượng so với những mẫu xe cùng phiên bản mọi người nhá. Con này độ rất nhiều đồ chơi rồi. Đấy, bình thường là những con bản G là nó không có xi nhan trên gương và không có la răng đúc và không có cái phần gương kính cụp xòe. Đấy, con này thì nó trang bị độ đầy đủ luôn. Và đặc biệt mọi người đi vào đây cùng em Khánh này, đi vào xem này. Đặc biệt con này nó mang trên mình một chiếc đèn lỗ start top luôn mọi người nhá. Đây. Đấy, đèn lỗ start top này. Đấy mọi người thấy chưa? Đèn lỗ start top này. Đèn lỗ start top mọi người nhá. Cực kỳ rất chơi và người rơi luôn. Toyota Vios là bản G không phải bản G mà có đèn lỗ start top. Đấy, khá là hiếm luôn và rất là hiếm gặp. Và đây, màn hình đây, ứng dụng đầy đủ này, nội dung YouTube các thứ đầy đủ, nó âm nhạc các thứ đầy đủ mọi người nhá. Đấy thì mọi người có thể xem kiểm tra phần khoang máy động cơ này này. Đấy, gương kính cụp xòe đây. Đấy thì đây em sẽ mở phần khoang động cơ, máy móc ra cho mọi người có thể chiêm ngưỡng được. Đây, trực tiếp là đi xem cái phần khoang máy, phần cốp trước mọi người nhá. Cốp cực kỳ rộng rồi, rộng rãi thoải mái luôn. Đây, đồ đạc đây, lốp dự phòng các thứ đây, rất là ok với dòng Vios này, để đồ rất là thoải mái luôn. Đấy, với một mẫu xe mà chỉ có 285 triệu có bao nhiêu đồ sơ với mọi người. Và mọi người rất là phục vụ với mọi người đi về mua, đi gia đình này, đi Grab, chạy taxi, Grab các thứ. Dòng này nó khá là ok, bền nành. Động cơ máy đen, động cơ 4 máy, động cơ máy 1.5. Thì mọi người thấy đây, máy số của nguyên zin luôn này. Đấy, máy nổ cực kỳ êm, không bị thừa thiếu hơi một chút lao. Đầu trắng sắt xi đây, không có một chút va quẹt nhẹ nào mọi người nhá.
Đấy, cực kỳ đẹp và chất lượng, keo chỉ zin, máy số zin hết luôn cho mọi người. Đấy, thì mọi người đến với cửa hàng bên em Khánh, chỗ Chậu Thôn miền Bắc. Đấy, km 47 Quang Trung, Hà Lão, Hải Phòng này mọi người này. Đây, đối diện nút lên cao tốc của Hà Nội, Hải Phòng đây. Đấy thì mọi người nếu mà có nhu cầu mà đúng chân cái dòng mà Toyota Vios bản GD 2015 này, động cơ máy 1.3 thì mọi người hãy nhanh tay liên hệ cho em Khánh qua số điện thoại 0386 22 để nhận được một mức giá cực kỳ ưu đãi mọi người nhé. Và video của em đến đây thôi. Và xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.